A moment, you are always asked if you had a chance to have a sit-down with one person again from the past, who would it be? My answer is my grandmother. She was such an influence on my life, I miss her daily, and talk to her through prayers. I know she's watching over me and my little girls. However, I never knew it would actually happen that I would be able to see her again. I was sitting on the front porch surrounded by fresh lilacs and roses. I was in my swinging chair that was once hers that she sat on as she awaited her grandchildren to visit. However, I was enjoying my swing while drinking my peppermint tea and starting my new book. I was usually joined by my little fur baby Fluffy, in which dawns on me now is a replica of my grandmother's cat, Fat One. A very vocal fat fluffy cat that followed me everywhere and spoke back when asked questions. As I got more comfortable on my chair, I heard the front door screen open and shut. I was just waiting for you, Fluff. Are you ready to snuggle and have a comfort session? As I looked up expecting my feline companion, it was my grandmother. Standing there, at her 5 feet 5 inches stance, white short hair, big clear glasses and the most beautiful welcoming smile. I couldn't believe my eyes at first. I knew my jaw had dropped and my heart was racing. She gave me a big hug as I stood up quickly and I just couldn't let go. We were both instantly in tears of happiness. I helped her sit down on the chair next to me and I just couldn't let her go. She was here. Once we were able to calm down a little bit, she just continued to hug and look at me in awe. As I just looked at her in shock. How was this happening? Kasia, my goodness, you're a woman. Last time she saw me I had just my eldest daughter running around in diapers. More than 10 years ago. My grandmother had passed away of dementia. It was a long battle that all of us were saddened with. We knew her time was going and we were as educated as ones would be today. We didn't know what was to come, we just took it step by step. She started to ask me questions about life, and how everything was going. How I was overcoming my divorce and raising my 2 little girls alone. She explained how proud of me she was for doing everything the way I did and expressed how she wasn't upset with me at all. I was always worried about my grandmother's disapproval with the divorce. But she saw what type of a man she was and fully supported me. I am always with you and watching you, seeing how you raise those beautiful girls. I knew she was. I could always feel her presence around me at home. Sometimes when the girls were babies they would look up and smile. I knew Grandma was playing with them. I updated her on the family and where people lived now and where. I explained how our world went through a pandemic and we all wear masks now. As we continued to talk, she asked if we could go to the kitchen to make some food. I was honored to do so with her, as she was the best cook in the house. I helped her off the chair and into the pale pink and white tiled kitchen just inside the door. Hours flew by before we were sitting down in the kitchen again, surrounded by a buffet of polished foods in which we just prepared together. The table was covered by a white plastic sheet and white tablecloth on top, just like she had when we were growing up. Kielbasa, and toast smothered in butter, an assortment of jams and jellies. Cutlets, cabbage rolls, pierogies made with cheese just like I liked it, powdered donuts, of course coffee and tea. The table was full, just in case someone popped by. That was the general rule, the family would never go hungry. She excused herself to go to the bathroom, just a few steps away. As she had gone, still amazed at what was happening, I looked to my left at the wall where, just as it always was, a full mirror. It wasn't me, but a younger version of myself. It was like I went back in time somehow to have this visit and eat and share stories with her. I was completely blessed. I searched for my phone to contact my mother, aunts and uncles, brother and cousin. I wanted to share this monumental moment with everyone. I couldn't find my phone, nowhere to be found. I heard the sink in the washroom running. She was done and headed out shortly. I went upstairs to help her out. She was so happy and I forgot how much I loved her smile. We sat back down and started eating again. She took the toast with all the butter, put jam and meats and cheeses on it and enjoyed every bite. Always getting some food on her face as well. She drank her tea and started telling me a story. When she went up to heaven she was at peace. She could still see all of us going about our daily lives.
She saw us go through many hard decisions, making situations, and prayed we would find the right one, and knowing that we would be okay. She has been watching her grandchildren and great-grandchildren grow and Leah. Một khoảnh khắc bạn luôn được hỏi nếu bạn có cơ hội ngồi lại với một người trong quá khứ, người đó sẽ là ai? Câu trả lời của tôi là bà tôi. Cô ấy là một người có ảnh hưởng đến cuộc sống của tôi nhớ cô ấy hàng ngày, và nói chuyện với cô ấy qua những lời cầu nguyện. Tôi biết cô ấy đang trông chừng tôi và những đứa con gái nhỏ của tôi. Tuy nhiên, tôi không bao giờ biết rằng sẽ thực sự xảy ra rằng tôi sẽ có thể gặp lại cô ấy. Tôi đang ngồi trên hiên trước nhà, xung quanh là hoa tử đinh hương và hoa hồng tươi của tôi. Tôi đã ngồi trên chiếc ghế đung đưa của mình mà trước đây là của cô ấy mà cô ấy đã ngồi khi chờ các cháu mình đến thăm. Tuy nhiên, tôi đang tận hưởng cú đánh đu của mình khi uống trà bạc hà và bắt đầu cuốn sách mới của mình. Tôi thường được tham gia cùng với đứa con lông nhỏ Fluffy của tôi. Trong đó tôi nhận ra bây giờ là một bản sao của con mèo của bà tôi, một người béo. Một chú mèo lông bông béo rất hay đi theo tôi khắp nơi và nói lại khi được hỏi. Khi tôi thoải mái hơn trên ghế của mình, tôi nghe thấy màn hình cửa trước đóng mở, tôi chỉ đang đợi bạn Fluff. Bạn đã sẵn sàng để ôm và có một buổi tập thoải mái. Khi tôi nhìn lên mong đợi bạn đồng hành mèo của mình. Đó là bà tôi, cô ấy đứng đó, ở tư thế năm, mái tóc ngắn màu trắng, cặp kính cận to và nụ cười chào đón đẹp nhất. Lúc đầu tôi không thể tin vào mắt mình, tôi biết hàm của tôi như sụp xuống và tim tôi đập loạn nhịp. Cô ấy ôm tôi thật chặt khi tôi nhanh chóng đứng dậy và tôi không thể buông tay. Cả hai chúng tôi ngay lập tức rơi nước mắt vì hạnh phúc. Tôi đỡ cô ấy ngồi xuống chiếc ghế bên cạnh và tôi không thể để cô ấy đi. Cô đã ở đây, khi chúng tôi có thể bình tĩnh lại một chút, cô ấy chỉ tiếp tục ôm và nhìn tôi đầy sợ hãi, trong khi tôi chỉ nhìn cô ấy trong sự kinh ngạc. Làm thế nào điều này xảy ra? Cassia, Chúa ơi, em là phụ nữ. Lần trước khi cô ấy nhìn thấy tôi chỉ có đứa con gái lớn của tôi đang chạy xung quanh trong tã. Hơn 10 năm trước, bà tôi đã qua đời vì chứng mất trí nhớ. Đó là một trận chiến dài mà tất cả chúng tôi đều phải chịu đựng. Chúng tôi biết thời gian của cô ấy đang trôi qua và chúng tôi được giáo dục như ngày hôm nay. Chúng tôi không biết điều gì sẽ đến, chúng tôi chỉ thực hiện từng bước một. Cô ấy bắt đầu hỏi tôi những câu hỏi về cuộc sống, và mọi thứ đang diễn ra như thế nào. Tôi đã vượt qua cuộc ly hôn như thế nào và một mình nuôi hai con gái nhỏ. Cô ấy giải thích rằng cô ấy tự hào về tôi như thế nào vì đã làm mọi thứ theo cách tôi đã làm và bày tỏ rằng cô ấy không hề khó chịu với tôi. Tôi luôn lo lắng về việc bà tôi không đồng ý với việc ly hôn. Nhưng cô ấy thấy mình là người như thế nào và hoàn toàn ủng hộ tôi. Tôi luôn ở bên bạn và theo dõi bạn, nhìn thấy cách bạn nuôi dạy những cô gái xinh đẹp. Tôi biết cô ấy như vậy. Tôi luôn có thể cảm nhận được sự hiện diện của cô ấy xung quanh tôi ở nhà. Đôi khi các cô gái còn nhỏ, họ nhìn lên và mỉm cười, tôi biết bà đang chơi với họ. Tôi đã cập nhật cho cô ấy về gia đình và nơi mọi người sống bây giờ và ở đâu. Tôi đã giải thích thế giới của chúng ta đã trải qua đại dịch như thế nào và tất cả chúng ta đều đeo mặt nạ. Khi chúng tôi tiếp tục nói chuyện, cô ấy hỏi liệu chúng tôi có thể vào bếp làm một số món ăn không? Tôi rất vinh dự được làm điều đó với cô ấy, vì cô ấy là người nấu ăn ngon nhất trong nhà. Tôi đỡ cô ấy ra khỏi ghế và đi vào căn bếp lát gạch màu hồng nhạt và trắng ngay bên trong cánh cửa. Hàng giờ đồng hồ trôi qua trước khi chúng tôi ngồi lại trong nhà bếp, xung quanh là một bữa tiệc tự chọn gồm các món ăn đánh bóng mà chúng tôi vừa cùng nhau chuẩn bị. Chiếc bàn được bao phủ bởi một tấm nhựa trắng và khăn trải bàn màu trắng bên trên, giống như cô ấy đã làm khi chúng tôi lớn lên. Kielbasa, và bánh mì nướng bơ, một loại mứt và thạch. Bánh quy cuộn bắp cải, bánh pierogies làm từ format giống như tôi thích, bánh rán bột, tất nhiên là cà phê và trà. Bàn đã đầy, đề phòng có người ghé qua. Đó là quy tắc chung, gia đình sẽ không bao giờ đói. Cô lấy cớ đi vệ sinh, chỉ cách vài bước chân. Khi cô ấy đi vẫn còn kinh ngạc về những gì đang xảy ra, tôi nhìn sang bên trái bức tường, nơi nó luôn là một tấm gương đầy đủ. Đó không phải là tôi, mà là một phiên bản trẻ hơn của chính tôi. Giống như tôi đã quay ngược thời gian bằng cách nào đó để có chuyến thăm và ăn uống và chia sẻ những câu chuyện với cô ấy. Tôi đã hoàn toàn được ban phước. Tôi tìm kiếm điện thoại của mình để liên lạc với mẹ, cô dì, chú bác, anh trai và em họ. Tôi muốn chia sẻ khoảnh khắc hoành tráng này với mọi người. Tôi không thể tìm thấy điện thoại của mình, không tìm thấy ở đâu cả. Tôi nghe thấy tiếng bồn rửa trong phòng vệ sinh đang chạy, cô ấy đã hoàn thành và đi ra ngoài trong thời gian ngắn. Tôi lên lầu để giúp cô ấy. Cô ấy đã rất hạnh phúc và tôi đã quên mất rằng tôi yêu nụ cười của cô ấy như thế nào. Chúng tôi ngồi xuống và bắt đầu ăn một lần nữa, cô ấy lấy bánh mì nướng với tất cả bơ, cho mứt thịt và format lên đó và thưởng thức từng miếng một.
Lúc nào cũng nhận được một ít thức ăn trên mặt, cô ấy uống trà và bắt đầu kể cho tôi nghe một câu chuyện. Khi cô ấy lên trời, cô ấy đã bình yên, cô ấy vẫn có thể nhìn thấy tất cả chúng tôi đang đi về cuộc sống hàng ngày của chúng tôi. Cô ấy thấy chúng tôi trải qua nhiều tình huống đưa ra quyết định khó khăn và cầu nguyện rằng chúng tôi sẽ tìm được đúng và biết rằng chúng tôi sẽ ổn. Cô đã quan sát những đứa cháu và những đứa cháu lớn của mình lớn lên và ra đi.